Kính lúp đeo đầu có đèn MJ81001D, 5 kính có thể ghép đôi. 5 thấu kính có thể thay thế, chuyển đổi được với độ phóng đại khác nhau được đánh dấu ở giữa. Đèn LED có thể xoay được và hộp nguồn sáng có ngăn chứa pin có thể tháo rời. Băng đô có thể điều chỉnh đảm bảo vừa vặn và thoải mái hơn trên đầu. Hộp nguồn sáng có thể được sử dụng riêng làm nguồn sáng sau khi tháo dỡ. Nó đi kèm với một đèn đội đầu có thể tháo rời để chiếu sáng hình ảnh và cho phép bạn sử dụng nó vào ban ngày hoặc ban đêm. Băng đô có thể được điều chỉnh bằng cách xoay nút để mang lại cho bạn cảm giác vừa vặn thoải mái. Các ống kính được làm bằng nhựa ABS chất lượng cao, mang lại văn bản và hình ảnh rõ ràng và không bị biến dạng. Với các kẹp trên thiết bị đầu, bạn có thể gắn 2 ống kính cùng một lúc để